Hello, xin chào mọi người. Hôm nay mình sẽ giảng một bài cũng khá là cơ bản ở trên LeetCode. Đó là Longest Substring with the Repeating Characters. Đây là một bài khá là quan trọng để các bạn có thể hiểu về sliding window. Thì cái kỹ thuật này cũng rất là hay ha. Ở bài này mình có một chuỗi S, mình phải tìm độ dài của chuỗi con dài nhất mà không có ký tự nào lặp lại. Có nghĩa là ở trong một chuỗi mình phải tìm những đoạn liên tiếp dài nhất mà không có ký tự nào xuất hiện trên 2 lần. Mình xét ví dụ 1, ở đây mình có chuỗi S là như vậy. Mình sẽ có những chuỗi con, ví dụ như mình lấy đoạn đầu là A, B, C, hoặc là 4 thằng này là B, C, A, B, hoặc là 4 thằng cuối B, C, B, B. Ở đây mình có thể thấy trong cái chuỗi này chữ B được lặp lại tới 3 lần, mình sẽ không lấy nó. Qua cái chuỗi B, C, A, B này, chữ B cũng được lặp lại 2 lần, nên mình sẽ không lấy. Chuỗi substring A, B, C này, mỗi chữ cái chỉ xuất hiện 1 lần và nó sẽ có độ dài là 3. Và đây cũng là cái chuỗi con dài nhất mà mình có thể kiếm được từ cái string S này, nên mình sẽ trả về số 3. Qua cái ví dụ 2 thì cái string S của mình toàn là chữ B, nên cái chuỗi con dài nhất mà không có ký tự nào lặp lại thì chỉ có mỗi chữ B, mình sẽ trả về 1. Một trong những cách tiếp cận đầu tiên của mình sẽ là đi từ brute force. Mình sẽ dùng 2 vòng lặp for loop, mình duyệt qua tất cả các chuỗi con có thể có. Với mỗi chuỗi con, mình sẽ kiểm tra xem cái chuỗi đó nó có bị lặp lại ký tự hay không, và mình chỉ việc lưu cái độ dài lớn nhất của cái chuỗi hợp lệ và mình trả về. Đương nhiên cách này dùng 2 vòng lặp lòng nhau để mình tạo tất cả các chuỗi con có thể thì nó sẽ tốn thời gian thực thi là O of n square. Cái cách brute force này nó sẽ dễ hiểu, dễ code, nhưng mà nó lại không tối ưu, nên mình sẽ đi qua một cái thuật toán sliding window. Mình sẽ tối ưu thời gian thực thi từ n bình phương xuống còn n bằng cái kỹ thuật sliding window. Ok, bây giờ mình sẽ đi vô luôn nhé. Sliding window dịch ra tiếng Việt có nghĩa là cửa sổ trượt. Nghe nó hơi kỳ kỳ, nhưng mà ý tưởng là như vậy. Ở đây mình đã ghi lại string S. Mình sẽ có 2 con trỏ left và right. Cái này mình đang để vị trí bất kỳ nha. Thì 2 con trỏ này sẽ tạo thành một cái cửa sổ, hoặc là một cái khung, tiếng Anh nó gọi là window đó. Mình để di chuyển cái cửa sổ này tới cuối chuỗi hoặc là tới cuối mảng nếu như mình có cái mảng. Nhưng mà trong bài toán này là tới cuối chuỗi. Thì cái ý tưởng chỉ đơn giản như vậy thôi. Và ở đây mình có độ dài của cái khung này là từ left đến right. Nó sẽ có 2 dạng. Dạng thứ nhất là độ dài này nó sẽ không thay đổi. Và cái dạng thứ hai mình sẽ gặp nhiều hơn, đó là cái độ dài này nó sẽ thay đổi. Thì ở trong cái bài toán này, cái độ dài của cái khung này nó sẽ thay đổi. Thật ra sliding window chỉ đơn giản như vậy thôi. Tùy theo từng bài toán mà mình sẽ triển khai nó một cách khác nhau. Nhưng về cơ bản, mình sẽ có 2 con trỏ left và right, và mình sẽ dịch chuyển 2 con trỏ này tới cuối mảng hoặc là tới cuối chuỗi. Độ dài của 2 con trỏ này có thể thay đổi, có thể không thay đổi, tùy theo cái bài toán. Vậy thì bây giờ mình áp dụng vô cái bài này thôi. Hồi nãy mình nói thuật toán sliding window mình sẽ có 2 con trỏ, đó là left và right. Đầu tiên left sẽ trùng với lại right, nó khác với lại two pointer nhé. Lúc này mình sẽ có cái khung, đó là chữ A này, và cái chữ A này cũng là một cái chuỗi con. Vậy thì mình sẽ lưu trữ lại cái chữ A này, hoặc là mình sẽ lưu trữ cái độ dài. Tại vì ở đây mình chỉ cần tìm độ dài thôi, mình không cần phải tìm cái chuỗi con đó. Mình sẽ có một cái biến gọi là longest, và cái độ dài hiện tại dài nhất mà mình có là 1. Mình sẽ mở rộng cái window này lên bằng cách là mình dịch con trỏ right. Lúc này cửa sổ của mình sẽ là chuỗi AB. AB là một chuỗi hợp lệ, những chữ cái xuất hiện 1 lần và độ dài của nó là 2, nên là cái longest substring mà mình từng thấy nó có độ dài là 2. Mình dịch con trỏ right lên, mình đang có chuỗi con là ABC và nó là chuỗi hợp lệ, nên mình sẽ keep track lại cái độ dài của nó là bằng 3. Mình lại tiếp tục mở rộng cái window của mình bằng cách tăng right lên. Lúc này nó sẽ có vấn đề. Cái cửa sổ của mình đang là chuỗi ABCA, là một chuỗi không hợp lệ, tại vì chữ A đã xuất hiện 2 lần. Tại vì nó đã xuất hiện 2 chữ A rồi, mình có mở rộng thêm bao nhiêu chữ cái nữa thì nó vẫn không hợp lệ. Mình sẽ dịch chuyển con trỏ left lên, mình thu nhỏ cái window của mình lại. Khi mình thu nhỏ cái khung của mình còn BCA, lúc này nó đã trở lên hợp lệ và cái độ dài của nó vẫn là 3, nên mình sẽ không cần phải update cái độ dài dài nhất, cái longest này. Mình tiếp tục mở rộng cửa sổ. Khung của mình đang là chuỗi con BCAB không hợp lệ, mình thu nhỏ cái window của mình lại.
Lúc này cái khung của mình đã hợp lệ và độ dài vẫn là 3. Mình không cần phải update. Mình đi tiếp, mình mở rộng cái window này lên. Chuỗi con nó không hợp lệ tại vì có hai chữ C. Mình thu nhỏ window. Thì cái window này hợp lệ, độ dài vẫn là 3. Mình lại đi tiếp. Cái substring hiện tại của mình đang là ABCB, có hai chữ B, không hợp lệ. Mình thu nhỏ cái khung này lại. Lưu ý là mình không phải thu nhỏ một lần đâu nha. Mình sẽ thu nhỏ cho tới khi nào cái chuỗi con này nó hợp lệ. Ở đây mặc dù mình thu nhỏ rồi nhưng mà nó vẫn có hai chữ B xuất hiện. Mình tiếp tục tăng left lên. Cái khung của mình là chữ CB, nó hợp lệ. Mình đi tiếp. Khung của mình đang là CBB, hai chữ B lặp lại. Mình sẽ tăng left lên. Nó vẫn lặp lại. Mình sẽ tăng left lên. Thì cái độ dài của cái chuỗi con B này vẫn là 1 nên mình sẽ không cập nhật thêm. Lúc này mình có thể dừng thuật toán được rồi, tại vì mình đã tới cuối chuỗi rồi mà, đâu còn gì nữa đâu để mình đi thêm. Và cái giá trị mình trả về sẽ là số 3 này. Ok, thì nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Ở đây có một cái mà mình muốn lưu ý thêm. Ví dụ như mình có cái chuỗi BCAB, làm sao mình biết trong cái chuỗi này chữ B lặp lại 2 lần? Thì mình có thể dùng hashmap hoặc là mình có thể dùng set, tùy các bạn. Mình có thể dùng hashmap để lưu lại những chữ cái này và số lượng của chúng. Hoặc là mình có thể sử dụng set. Ví dụ như trong set của mình đang có những chữ cái B, C, A. Khi mà mình dịch qua chữ B, mình nhìn vô cái set này, mình thấy mình đã dịch qua chữ B rồi. Nên là lúc đó mình biết là chữ B của mình đang lặp lại. Khi mà mình tăng cái left này lên, mình sẽ lấy ra những chữ cái tương ứng trong cái set ra. Như mình sẽ lấy chữ B ra. Nếu như vị trí hiện tại tại left đang là B. Và như các bạn thấy, mình chỉ có cái cửa sổ và mình trượt từ đầu cho tới cuối chuỗi nên là mình chỉ duyệt qua cái chuỗi này có một lần. Lúc này time complexity của mình sẽ là O of n, không còn là O of n square nữa. Bây giờ mình sẽ đi qua phần code nhé. Bây giờ mình sẽ đi code bài này thôi. Mình sẽ có hai con trỏ như hồi nãy mình nói. Con trỏ left của mình sẽ ở vị trí số 0. Con trỏ right của mình sẽ khai báo sau. Mình sẽ có một cái hash map là default dictionary trong Python. Default dict ở đây có nghĩa là cái giá trị mặc định của nó là 0 với mọi key. Và ngoài ra mình sẽ theo dõi độ dài của cái chuỗi con dài nhất. Đó là cái longest mà hồi nãy mình nói. Nhưng mà ở đây mình sẽ để là result. Có nghĩa là cái giá trị mà chúng ta phải trả về. Mình sẽ có một vòng lặp for i in range len s. Con chỗ right của mình sẽ khai báo trong cái vòng lặp này luôn. Mỗi lần mình lặp, mình sẽ mở rộng cái window này ra. Việc làm đầu tiên của mình là mình phải cập nhật cái hash map này. Ký tự hiện tại của mình đang là sWrite và mình cộng 1 lên. Lúc này cái khung cửa sổ của mình có thể nó không hợp lệ thì mình sẽ có một vòng while, mình thu nhỏ cái cửa sổ của mình lại. While count s sWrite nó là bằng 2. Tại vì cái ký tự sWrite này mình vừa mới thêm vô mà, nếu như mà nó xuất hiện 2 lần. Ở đây nó sẽ không bao giờ xuất hiện trên 2 lần được. Nhưng mà mình thích viết kiểu vậy. Nếu như một cái khung của mình nó đang có nhiều hơn hai cái ký tự sWrite này thì mình sẽ thu nhỏ bằng cách là mình dịch con trỏ left lên. Trước khi dịch con trỏ left lên, mình phải update cái hash map của mình. Count at hash left trừ bằng 1. Khi mà mình thoát khỏi cái vòng while này là mình biết là cái khung hiện tại của mình, cái chuỗi hiện tại của mình nó đang hợp lệ. Ok, những ký tự nó riêng biệt nhau, không có ký tự nào lặp lại. Mình sẽ update cái result của mình hoặc là bằng cái result hiện tại hoặc là bằng độ dài của cái khung được tính bằng right trừ left cộng 1. Cuối cùng mình chỉ việc return rest. Bây giờ mình sẽ chạy thử nhé. Time complexity của mình sẽ là O of n. Và space complexity của mình sẽ là O of n luôn. Ở đây mình muốn giải thích tại sao time complexity lại là O of n. Tuy là nó có hai vòng lặp lồng nhau, nhưng vòng lặp ở ngoài là để tăng con chỏ right lên. Vòng lặp ở trong này là chỉ để tăng con chỏ left lên. Vậy các bạn có thể hiểu rằng con chỏ left và right đang chạy song song với nhau. Con chỏ left cùng lắm là chạy n lần. Con chỏ right chạy n lần. Nên hai con chỏ này chung quy lại sẽ chạy 2n lần. Có nghĩa là mỗi phần tử sẽ được duyệt qua 2 lần. Mình có thể rút gọn lại thành O of n. Và space complexity của mình là O of n bởi vì mình có cái hash map này để lưu trữ dữ liệu. Mình có n ký tự thì mình cần n chỗ để lưu n ký tự. Ok, bây giờ mình sẽ submit thử nhé.
Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn có thắc mắc thì có thể comment ở bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.